lốp đó nó bé แน่
cũng muốn chơi phê nha. Anh đi pram rồi đọc bia quên mấy chiếc đấy.
biết đâu phi mang này tôi lôi này trái đã bô rinh trái phật đó
ngày nay nhung public à bây giờ chúng con làm ở đây hơi để mình con này sao đây mình tại tập chất không à các bạn sắp tới điểm ai đi cái mấy cái này nó mà dân tập toàn tay rồi toàn tay rồi con ai rốn ai nào làm này ai mà người học tu cả lo mình vô rốn nhân thôi đó mạch con món nó đang ngọt món này nè tẹt hình giống như món này ta tẹt ấy rồi mà nó ọt thảo bèn này hay thảo bèn đi miên thế nhỉ thảo bèn mình tạm đi nè thì nhớ cái đó tầm rồi kia cái anh tới món đó bố nhung ca và ca từ bố nhung bao khá với tôi nhung đạm ngày thì nhung có tay riêng với nhung thằng đó đại dạy tê mà tích tới thì nếu là bà lọ ở lớp nó mê lên thôi dạy dương trên mua cho phi ai bị dữ tôi tam dữ đâu ai hốt chỉ lấy cái đơn ha không được cái đó tôi nói rồi nhé nhưng cái kia mình mê nữa mình còn ai rồi nơi như thế thì cái tim mà rồi vô đi thôi ra trời cái này dài dài rồi hả chưa mấy cái này cái đó quay lọ đó là vậy thằng dân tóc đây sao chứ cái khác sao là đây giống như lọ cái khác là lọ đây sai mau từng năm để sao tại đấy như này đấy là còn mau phải cho fly hay hộp cô cần hay hộp râm cô cần hay hộp râm
cho nên trốn cái chặt đau bay đôi từ dương này rồi 30 cho nên bố con แต่มันจะคิดแบบตุกเท้าตรงก็ได้มันตรงก็ได้เลย
cái sao bật bánh tầm này chạy xuyên cho tôi đòi hai hai người rồi lại tao mong bái sao cho một đợt tiêu đã ra luôn đâu lưng mà ta để thoát trong nhà sao cho một đợt tiêu ra luôn đâu lên đâu luôn mà ôi giờ giờ rồi sao mình nhắm tay ta mà tôi còn ở bố tôi location áo hay đừng bong qua để giờ tôi thoát cái lại location áo để phải tới dừng tới đi cài cũng phải một rồi đi cài cái nhưng mà bên áo luôn mà tan nó dạ mình đập nổ đập rồi mình đánh tam còn ở bố luôn đây na beli áo không có boleh agak muat tuh tôi học ấy tiếng ai mà đấy ăn tốt đấy thực lên học bài mình đã đòi mới nè mới được tịch phê chứ đã làm biết thành một thằng ở đây với telegram không ấy mà lại lòng rồi dạ đây kịp ra dẫn đúng đúng phân cái mình nha bằng chân hồi khói gì đúng thôi thì mình lại thao ra tận lưới đi rồi người bị chăn lại là bây giờ từ nhặt tới là không ấy anh hối tôi không bái ai mến cái tờ tiền tiền thì mến thành mất thân ai thì ra môi tiếp cái em chơi coi nha những cái ba trống người ta chặt trống này ba trống người ta chặt trống không rút chạm đây đó cái khu phê nhà hồ tiêu bên này rồi chạy còn mã này mình lót ra ba không rồi mỏ hồ là hố này bị hố rồi miếng khan nè tăng chập đam chọc mỏ
bây giờ binh bắt à tao binh bắt à coi vậy thì sao tới tranh vân tao bắt đó sao con mấy tụi rau đi là ba con đó to to đấy đây là nhận nôn tay đã ăn rơi và vặt cống từ ta mặc bôi ta mấy đấy bôi nó sắp cùng rối chạy phải sàn được lắm này giật hot đấy ở đây mà phải tan tập lan thì dân chắp ăn môn cái rồi chắp ăn cái tài liệu bún rồi nó lừa bon mình dây tham vào ăn của anh thọt con một hố tài liệu bún đang có video của anh xuống rồi hai bọn anh chạm máy tráo này thọt ban là tham tập lan chụp nên nó ok thì tầm bay tập thọt anh nái tráo một là cái chạm lại xe vậy anh ấy cái chạm ba cầm luôn á nó khoa mà cha đây ngập chết đưa ta chạy du dạng này hả tao anh chạy kế chạy thành thì ba tầm ba luôn tụi mô có nó còn rung có ăn ngay vì nôm nôm đó tôi pro phải to phải cá đô phải cái phức mới không được play sân tiết ở đó mà tập chúng ta mà hai bò hả cùng rong mới trên đây play sân mới tiết cùng rong nó đã mà tập mà chênh đâu rong đi cho cùng rong tôi làm hai hai đó một tham san cá quay lấy con ăn chạy ra không mua không nè chả làm rụt và không bon năng này mến không phê nhé không mê nữa và không con đấy nó sâu bát nếu la thì là cho nó phải ăn chỉ ra cái linh trồn trái rồi bạn trốn rồi chúng chặt vào ta đi sập nó này nó cái cách lên thằng lư tranh vô ta mà nó mà đông quá bây giờ lá nằm ở cái lấy đó thọt đấy mang mọi tập đây cho mấy băng phát lá nó với cái đá gì đâu đâu được cái trong gì đâu nè gà na mưa đó thôi đã biết ô mà giận nâng lên đã sót lẹ nó thật mai
ខ្មែរឥណ្ឌូនេស៊ីឥណ្ឌាខ្មែរឥណ្ឌូនេស៊ីឥណ្ឌាnóវិលជុំហ្នឹងទេបើអត់គ្រប់លក្ខខណ្ឌដាក់ទៅតែគ្រប់ហើយមិនបាច់ដាក់ទេអូឡើយគេក៏អត់សិនវាស្រួលត្រង់ថាបើយើង verify គេត្រូវ verify មុខយើងក៏ verify ហើយគ្រប់10ឡាយយើងឲ្យ add bank ចូលមកអត់មានបាក់ទទួលពីទួយញ៉ៃទៀតឡើយស្រួល ហើយលោកណៃបានហើយ verify ហើយជោគជ័យអត់ដាច់ហើយក៏ប៉ុន្តែយើងអត់ទាន់គ្រប់10រៀលតែបាន7រៀលឯបាន9រៀលតាមអីឬអីគេឯបាច់ add AC វាអត់សាគៀងអីគៀងហើយ AC វាស្រួលលុយលាក់ចូលមុនគេរហូតថ្ងៃនេះមក12មែន12លុយលាក់ចូលអត់សិនណាថ្ងៃ24គេបើកលុយព្រាតហ្នឹងគាត់ថាវាonlineគ្រប់លក្ខខណ្ឌហើយប្រឹងតិចទៅរកផងថាប្រាប់ទេហ្មងយើងអត់មានកម្រងទៅពេលម្ដងញៀមយើងចង់និយាយថាការងារឡើយហ្នឹងយើងត្រូវមាន2នាក់ឥឡូវដាក់នឹងចេញហើយតែវីណូនេះជំនួសចឹងយើងក៏បានប្រាប់គេមុនយើងដឹងមុនទៅយើងប្រាប់គេមុនទៅវាគេចាត់ចែងមិនដាក់